Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức xôi mặn rất là ngon, đó chính là xôi bát bửu. Xôi bát bửu này thì Diễm làm đơn giản, rất là nhanh và mình để sang ngày hôm sau xôi vẫn mềm ngon lắm luôn. Những cái nguyên liệu thì cũng dễ tìm, tùy mình có nguyên liệu gì mình có thể thêm vào. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi bát bửu này với Diễm nha. Đầu tiên thì Diễm có 5 cái nấm hương khô này. Bây giờ mình sẽ nấu nước nóng mình cho vào để mình ngâm cho nấm hương nó mau mềm. Thời gian thì khoảng từ 30 cho tới 45 phút. Tiếp theo Diễm có ở đây là 50g hạt sen khô. Còn nếu mà mình dùng hạt sen tươi thì mình dùng khoảng 100g. Diễm dùng hiệu này nha. Và hạt sen khô này thì đã lấy cái tim sen bên trong rồi, cho nên bây giờ mình chỉ cần mang đi mình ngâm nước là mình có thể mình nấu được. Diễm cho hạt sen khô vào trong một cái tô nhỏ và mình cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh, và mình ngâm trong thời gian là 30 phút. Sau 30 phút thì mình cầm lên, mình thấy hạt sen nó đã hút nước, nó mềm hơn được tí xíu, thì mình sẽ mang mình đổ ra một cái rây và mình rửa lại nha. Mình thấy nước nó trong là được. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nè, Diễm cho vào đây 500ml nước, 1/3 muỗng cà phê muối là 2g, và mình nấu cho nước nó sôi lên. Khi nước sôi thì mình sẽ cho hạt sen mình đã ngâm vào mình nấu. Và nấu hạt sen này mình không có đậy nắp nha, mình chỉnh lửa làm sao cho cái nồi nước nó sôi như vậy, và mình nấu trong thời gian khoảng 20 phút. Nếu mà mình đậy nắp thì hạt sen nó dễ bị nát, tại vì mình cần cái hạt sen nó nguyên hạt nhưng mà nó vẫn phải mềm, như vậy mình nấu xôi mới ngon. Sau 20 phút thì Diễm ăn thử, Diễm thấy rất là vừa, vì vậy Diễm sẽ đổ ra một cái rây và mình xả lại nước lạnh nha. Mình ăn làm sao mà cái hạt sen nó có độ bùi nhưng mà nó không phải thiệt là mềm, như vậy là ngon. Đó, xả lại nước lạnh như vậy cũng giúp cho cái hạt sen nó săn lại hơn và nó sạch, nó thơm hơn. Rồi vậy là mình đã sơ chế xong hạt sen rồi. Tiếp theo thì Diễm đi chuẩn bị nếp. Nếp Diễm nấu Diễm thích dùng nếp cái hoa vàng, tức là cái nếp hạt tròn đó, Diễm dùng hiệu này nha. Và công thức hôm nay thì mình cần 500g. Nếu mà mình không có nếp cái hoa vàng hay nếp hạt tròn này thì mình dùng nếp hạt dài vẫn được. Mình sẽ mang nếp này đi, mình vo cho sạch. Sau đó Diễm sẽ cho lại nếp trong cái thau nè. Rồi bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh vào, và mình ngâm nếp này trong thời gian là 30 phút. Lưu ý là mình ngâm 30 phút thôi ha, đừng có ngâm lâu. Và những cái nguyên liệu ăn kèm thì ở đây Diễm có lạp xưởng. Ngoài lạp xưởng thì nếu mà mình có thịt lạp mình cho vào vẫn ngon. Cái công thức mà làm thịt lạp thì Diễm đã có chia sẻ rồi. Mình cần 150g nha. Ở đây Diễm có thêm cái lạp xưởng gan này cũng ngon nè. Lạp xưởng này mình sẽ bắt một cái nồi nước cho nó sôi, sau đó mình cho lạp xưởng lên mình hấp 20 phút. Diễm sẽ để lửa trung bình nha, bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7. Tiếp theo thì Diễm có một cái đùi gà trên này là 150g, còn nếu mà mình không có thích ăn béo nhiều thì mình có thể dùng ức gà, hoặc là nếu mà không thích thịt gà nữa mình cũng có thể dùng thịt heo hoặc là thịt xá xíu đều được. Lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm cho vào đây 400ml nước. Tiếp theo là 20g hành tím. Và một lát gừng này để nguyên vỏ luôn, Diễm cân được 2g. Mình nấu cho cái nồi nước sôi. Khi mà nước sôi thì mình sẽ cho cái đùi gà này vào mình luộc. Mình giữ lửa trung bình nha, hoặc là sôi nhẹ, và mình luộc cái đùi gà này trong thời gian là 10 phút. Luộc gà này để tí xíu nữa mình ăn kèm với xôi, đồng thời cái nước luộc gà mình sẽ đi lấy mình nấu xôi rất là ngon. Diễm thấy mình nên dùng cái đùi gà nó có chút mỡ thì cái xôi nó sẽ thơm hơn. Đó, khi mà mình thấy thịt nó đã chín rồi thì mình vớt ra, và cái nước này mình sẽ giữ lại để tí xíu nữa mình đi nấu xôi ha. Lạp xưởng sau khi mà hấp được 20 phút thì nó đã chín rồi. Bây giờ mình bắt ra, mình để cho nguội tí xíu rồi mình cắt nhỏ. Thêm một nguyên liệu nữa đó chính là tôm khô, mình cần 50g nha. Tôm khô này thì bây giờ Diễm sẽ cho nước sôi vào. Làm sao cho ngập tôm khô và mình đảo sơ tí xíu. Rồi mình mang mình đổ ra một cái rây nha, mình không cần phải rửa lại.
Lưu ý là mình dùng nước sôi thì tôm khô nó không có bị tanh. Mình để ở đây. Nấm hương sau khi mà mình ngâm đã nở mềm rồi thì bây giờ mình mang mình rửa lại ha, rồi mình vắt cho nó ráo nước. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ, thì cái cuống của cái nấm này Diễm sẽ bỏ đi ha, mình không có xài. Rồi mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ ha, có độ dày khoảng 1 cho tới 2 mm là được. Tiếp theo thì mình sẽ cắt lạp xưởng luôn. Lạp xưởng thì mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng có độ dày cũng khoảng từ 1 cho tới 2 mm. Và mình cắt xéo như vậy. Mình cắt hạt lựu thì Diễm thấy khi mà mình ăn cái lạp xưởng với xôi nó giống như nó hơi bị rời ra. Mình cắt từng lát như vậy ngon hơn. Đó, lạp xưởng gan này nè, rất là thơm. Mình cũng cắt ra thành từng lát luôn. Thì như Diễm nói nếu mà mình có thịt lạp mình cho vào lại càng ngon hơn nữa. Thịt lạp thì mình cũng cắt ra từng lát như vậy. Thịt gà hồi nãy mình luộc đã nguội rồi thì bây giờ mình cũng xé nhỏ nha. Đó, Diễm xé ra thành từng miếng nhỏ như vậy. Và thêm một nguyên liệu cuối cùng kèm theo để ăn xôi đó chính là hạt điều. Hạt điều thì mình cần 50g và cái hạt điều này đã rang rồi ha. Nếu mà chưa rang thì mình nên rang cho nó thơm. Nếp Diễm đã ngâm được 30 phút rồi thì mình thấy hạt nếp nó đã nở, nó hút nước trắng như vậy. Bây giờ mình mang nếp mình đổ ra, mình không cần phải vo lại ha. Mình đổ ra một cái rây. Và mình để ở đây cho nó ráo nước khoảng 5 phút. Để mình đông cái lượng nước vào cho nó đủ, cho nó chính xác. Nếp mình nấu nó ngon, không bị nhão hay là bị khô. Lấy một cái chảo và Diễm thấy mình nên dùng chảo chống dính nha. Rồi mình cho nếp mà mình đã ngâm và mình để ráo vào. Nước luộc gà hồi nãy đó thì bây giờ Diễm sẽ đông ra đây làm sao cho đủ 300ml. Thì nếu mà mình nấu như Diễm thì cái lượng nước luộc gà còn lại mình đông chính xác là 300ml luôn. Và nó sẽ có thêm một cái lớp mỡ ở trên nữa, mỡ gà đó, giúp cho cái xôi nó thơm hơn. Diễm cho thêm vào đây là 5g muối. Và mình có thêm là 20g nước tương lạc. Nước tương lạc Diễm dùng hiệu Ly Kum Ki. Và để cho xôi có màu đẹp thì Diễm cho thêm 5g hắc xì dầu, cũng hiệu Ly Kum Ki. Và mình cho thêm 10g dầu ăn nha. Còn nếu mà mình không có cái mỡ gà, mình dùng nước thường, không phải nước luộc gà thì mình cho 20g dầu ăn. Để bây giờ mình bắt lên bếp và mình để lửa thiệt là lớn. Và mình sẽ xào cho cái nếp này rút hết nước vào và cái hạt nếp nó cũng khô ráo. Lưu ý là xào cái này lúc nào mình cũng để cái lửa lớn nha. Mình đừng có hạ xuống cái lửa nhỏ hoặc lửa trung bình. Tại nếu mình hạ xuống như vậy mà mình xào không có khéo thì cái hạt nếp nó dễ bị nhão hoặc nó dễ bị nát, nó dễ bị bể nữa. Cứ để lửa lớn xào, dù mình thấy cái nhiệt nó rất là nóng. Thời gian Diễm có canh thì nó khoảng 5 phút Đó, mình xào cho đến khi mà mình thấy cái hạt nếp nó rút hết nước vào và nó hơi tơi ra như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Và mình tiếp tục mình đảo thêm tí xíu nữa, tránh cho bên dưới cái nếp nó bị cháy. Như mình nhìn thấy ở đây, đó, mình xào như vậy nè, mới ngon nè. Rồi mình mang mình đi hấp luôn ha. Diễm lót ở bên dưới là một cái tờ giấy nướng bánh, Diễm cắt lỗ nè. Và Diễm cho hết cái nếp mà mình đã xào vào. Mình trải nếp ra cho thiệt là đều. Cái xửng hấp này của Diễm đường kính là 28cm. Mình tạo thành những cái rãnh như vậy để hơi nước nó tỏa lên được đều. Rồi mình bắt sẵn một cái chảo nước nha, thiệt là sôi. Mình cho nếp lên mình hấp. Thời gian hấp là 15 phút ở lửa trung bình. Trong thời gian này thì mình đi xào những cái nguyên liệu ăn kèm. Bắt một cái chảo to chút nè, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu mà mình có mỡ gà thì mình dùng mỡ gà ha. Tiếp theo Diễm có 20g hành tím, mình cắt lát mỏng. Để cái lửa lớn và bây giờ mình sẽ phi cho cái hành tím này nó vàng. Lưu ý là mình phi cho nó vàng chút thì cái này nó thơm ha. Đó, như vậy là được. Thì mình sẽ lấy tôm khô hồi nãy mình đã rửa qua nước nóng mình cho vào trước. Vẫn giữ lửa lớn và mình đảo sơ cho tôm khô nó thiệt là thơm. Và bắt đầu mình thấy những cái bọt nhỏ như vậy nè, là tôm khô mình đã xào đạt.
thì mình mới lấy nấm hương đó, mình cắt nhỏ mình cho vào. Lúc này á, mình giữ lửa trung bình thôi nha, đừng có để lửa lớn nữa, và mình đảo cho thiệt là đều, khoảng 15 cho tới 20 giây. Thì mình lấy thịt gà mình đã xé nhỏ đó, mình cho vào luôn. Mình đảo sơ, tránh cho những cái nguyên liệu nó bị cháy ha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình nêm. Diễm sẽ nêm vào đây 10 gram đường. Tiếp theo là 4 gram bột ngọt, còn nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. Dầu hào thì Diễm cho 20 gram. Và mình cho thêm 5 gram hắc xì dầu để cho cái màu nó đẹp. Mình đảo thiệt là đều cho gia vị nó tan và nó thấm vào trong nấm nè, thịt gà và tôm khô, tạo nên một cái vị mặn ngọt đậm đà rất là ngon, lại thơm nữa. Mình xào khoảng 30 giây. Khi mà mình nghe cái mùi thiệt là thơm thì mình lấy lạp xưởng mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào. Tiếp tục mình đảo sơ khoảng từ 15 cho tới 20 giây nữa. Khi mà mình thấy lạp xưởng cái mỡ nó trong như vậy thì mình lấy hạt sen mình cho vào. Thì như Diễm chia sẻ đó, hạt sen mình nấu cho vừa đủ thôi, nếu mà mình nấu nó mềm quá lúc mà mình xào như vậy nó dễ bị nát, không có đẹp. Đó, mình đảo thiệt là đều ha. Khoảng thêm 15 tới 20 giây thì mình lấy hạt điều mình cho vào. Hạt điều này là hạt điều đã rang rồi nha. Mình đảo thêm khoảng 15 cho tới 20 giây nữa. Lúc này mình thấy cái nhân này rất là thơm. Thì nếu mà mình có rượu nấu ăn rượu Thiệu Hưng, mình cho vào 10 gram. Mình giữ cái lửa lớn chút nha. Mình đảo sơ thêm một lần nữa. Thì cái nhân này cái mùi rất là đặc biệt, rất là đặc trưng luôn. Hoặc là mình cho rượu mai quế lộ cũng được nữa. Và cuối cùng là mình sẽ cho tiêu. Nếu mà mình có tiêu trắng thì mình cho tiêu trắng nha, đúng hơn. Diễm hết tiêu trắng rồi cho nên là Diễm cho tiêu đen. Vậy là mình đã xào xong nhân rồi. Mình nhắc ra khỏi bếp ha. Xôi Diễm đã hấp được 15 phút rồi. Mình mở ra mình kiểm tra. Mình ăn thử cái hạt xôi ở trên cùng. Mình thấy nó dẻo. Hạt xôi mềm, vậy là nếp nó đã chín kỹ rồi. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Nhắc xôi khỏi bếp thì Diễm sẽ cho liền xôi vào trong với lại những cái nguyên liệu ăn kèm mà mình vừa xào xong luôn. Mình cho lúc mà xôi nó còn nóng như vậy thì mình trộn rất là dễ đều. Mình trộn xôi đã hấp vào chung như vậy, làm cho cái hạt xôi nó thấm thêm cái gia vị nó đậm đà, đồng thời rất là thơm. Và mình sau khi mà trộn xong rồi, mình sẽ mang xôi mình hấp lại thêm một lần nữa. Thì mình có thể cho nguyên xôi này vào trong cái xưởng hấp mình hấp, hoặc là mình sẽ chia ra thành từng phần, mình nén xôi vào trong một cái chén hoặc là một cái tô ha. Nếu mà đúng cái kiểu xôi bát bửu là như vậy, nhưng mà Diễm thấy Diễm cho vào cái xưởng hấp lại như vậy cho nó tiện. Đó, mình cho hết xôi vào luôn. Và với những cái nguyên liệu ăn kèm đó thì nó còn dư ở trong chảo nhiều, thì mình sẽ đổ hết lên trên cái mặt xôi như vậy. Để lúc mà múc xôi mình múc xôi xong cái mình sẽ múc thêm những cái nguyên liệu này để lên trên nữa. Và mình cũng bắt sẵn một cái chảo nước sôi nha. Lúc này thì mình sẽ hấp lại ở lửa trung bình trong thời gian là 8 phút thôi. Cho xôi nó nóng lại, đồng thời những cái nguyên liệu ăn kèm nó hòa quyện vào trong xôi nó sẽ ngon hơn. Thật ra nếu mà mình muốn ăn liền cũng được luôn, nhưng mà Diễm thấy mình nên hấp lại thì cái xôi nó sẽ thơm hơn nữa. Đó, đây là mình đã hấp xong rồi nè. Xôi này thì ngon nhất là mình ăn nóng, nhưng mà thật ra mình để nguội cũng ngon luôn. Để Diễm múc thử ra một cái chén cho mình xem ha. Hạt xôi rất là dẻo nè, đồng thời thơm, cái mùi thơm rất là đặc trưng của lạp xưởng nè, của nấm hương nè, thịt gà, hạt sen, hấp dẫn lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món xôi bát bửu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.